Biết thì sao không biết? Sao biết quay vậy? Con ngựa chứ đâu phải trâu đâu mà không biết nắng trời. Nó quay gì vậy, nó nghỉ rồi rồi. Hết rồi đó hả? Không đầy bao nữa đó hả? Còn gậy đâu nữa ta? Đấy là tôi đó. Rồi hả? Mình có đẹp sao á? Đó là ui. Còn lăn á. À, đi 105 mà cây cầu quá trời gọn luôn. Bởi vậy thấy mấy cầu kia cầu dữ dữ không? Cái cầu này bề ngang 3 thước đó hả? Quá gọn luôn kìa. Thấy cái chẹt xanh trên kinh đó chà bá luôn. Vậy đó hả? Hai máy dọn lại máy rồi không đặt. Bởi vậy.
Để đông vui chứ gì đâu. Mấy cái nằm nhà chứ. Mấy nằm bên kia. Xe bỏ ở đây. Ừ. Không có cảnh nào bằng cảnh trong nước thì không, cảnh trong nước giật lên hót lắm rồi. Quay cảnh chợ là không hót đâu, thấy rồi. Lên đâu đó luôn hay gì á?